Có gì trong phim Ma Cà Rồng của Chipu? Chọn chủ đề Ma Cà Rồng, phim Người Mặt Trời tạo được ấn tượng tốt về phần hình ảnh, âm nhạc. Sự xuất hiện của Chipu, Thuận Nguyễn cũng là yếu tố giúp khán giả chú ý dự án hơn. Là phim Việt duy nhất ra rạp đầu tháng 12, Người Mặt Trời gây chú ý khi khai thác đề tài Ma Cà Rồng vốn quen thuộc ở phương Tây nhưng lại là món lạ với điện ảnh Việt. Tác phẩm đánh dấu sự trở lại của Chipu sau vai chính trong Người, Lời Nguyền Trở Lại 2022. Cũng là lần tiếp theo Thuận Nguyễn đóng chính ngay sau người vợ cuối cùng nên ít nhiều khiến khán giả tò mò. Cuộc chiến giữa các ma cà rồng. Chuyện phim xoay quanh mâu thuẫn của hai anh em ma cà rồng là Nhật, Ngọc Vàng và Marco, Thuận Nguyễn. Cả hai sống hơn 400 năm cùng với người phàm nhưng không liên lạc từ lâu. Sau cái chết tức tưởi của mẹ, Nhật luôn đổ lỗi cho Marco vì không bảo vệ được bà. Việc anh trai đột ngột bỏ nhà ra đi lại càng khiến hai anh em trở nên xa cách. Trong khi Nhật vẫn khó khăn với nghề lao động chân tay, Marco bước vào cuộc sống của giới thượng lưu, quen bạn gái giàu có triệu, Chipu. Mọi việc càng trở nên rắc rối khi Nhật bị một cô gái tên Hạ, Trịnh Thảo, phát hiện bản chất ma cà rồng. Nội dung phim đơn giản, gợi nhớ nhiều tác phẩm cùng đề tài ở phương Tây như series Twilight, Fright Night, Living Among Us. Để làm mới, kịch bản liên tục lồng ghép nhiều cú twist nhằm tạo bất ngờ cho khán giả. Phim bắt đầu bằng một vụ án mạng bí ẩn, đến mâu thuẫn giữa Nhật, Marco, rồi chuyển sang số phận của các hội nhóm ma cà rồng. Song, hướng đi này khiến nội dung phim còn hơi lan man ở đôi chỗ, vẫn có thể cắt gọn lại. Theo ekip, nhan đề Người Mặt Trời ám chỉ khát vọng của các nhân vật trong phim. Dù là ma cà rồng, họ cũng có nhiều mơ ước như con người, luôn khao khát được sống cuộc đời bình thường để có thể bước đi dưới ánh mặt trời. Ý tưởng không mới, nhưng việc cài cắm vào nội dung giúp câu chuyện sâu sắc hơn thay vì chỉ là một tác phẩm thuần giải trí. Âm thanh, hình ảnh được đầu tư. Ngồi ghế đạo diễn, phim là Timothy Linh Bùi, nổi tiếng với vai trò đồng đạo diễn và sản xuất 3 mùa 1999. Nhà làm phim mang đến nhiều khung hình đẹp, giúp tác phẩm ghi điểm về phần nhìn. Cảnh hành động trong phim được cắt dựng hợp lý, những màn đánh đấm, chiến đấu giữa các nhân vật tạo được sự kịch tính nhất định. Tuy nhiên, phần đoạn đua xe, rượt đuổi còn hạn chế vì chủ yếu sử dụng góc máy cận, thiếu sự đa dạng. Nhiều cảnh quay đánh đấm bạo lực, ma cà rồng hút máu người khá rùng rợn khiến phim dán nhãn T18, cấm người xem dưới 18 tuổi. Vì chủ đề là ma cà rồng, phần lớn thời lượng phim diễn ra vào ban đêm hoặc nội cảnh. Tuy nhiên, ekip có nỗ lực cài cắm yếu tố Việt để câu chuyện gần gũi hơn. Người xem có thể nhận ra hình ảnh ghe thuyền, lực lượng công an, đường phố Việt Nam xuất hiện bên cạnh những nhân vật ma cà rồng đáng sợ. Khâu hóa trang, tạo hình được thực hiện chỉn chu. Các nhân vật ma cà rồng đều có ngoại hình đẹp, không thua kém nhiều phim Hollywood. Phần âm nhạc cũng hấp dẫn với nhiều bản synth-pop, EDM thời thượng giúp tăng sự hấp dẫn cho phim. Tuy nhiên, khâu kỹ xảo lại chỉ ở mức tương đối, chưa thực sự ấn tượng so với mặt bằng chung của phim Việt. Diễn xuất, kịch bản còn hạn chế. Diễn xuất trong phim ở mức tròn vai. Nam chính Thuận Nguyễn phù hợp với nhân vật về ngoại hình nhưng chưa có những phân đoạn tạo được ấn tượng mạnh. Trái lại, gương mặt mới Trần Ngọc Vàng gây bất ngờ khi đóng đạt cảnh hành động lẫn tâm lý, lột tả được nội tâm của nhân vật. Chipu nổi bật mỗi lần xuất hiện với tạo hình đẹp mắt. Tuy nhiên, đài từ của diễn viên còn thiếu tự nhiên. So với Chipu, Trịnh Thảo có phần lép vế vì thời lượng xuất hiện không nhiều, nhân vật cũng không quá ấn tượng. Theo ekip, đạo diễn Timothy Linh Bùi viết kịch bản bằng tiếng Anh vì không thạo tiếng Việt, sau đó mới nhờ cộng sự chuyển ngữ. Điều này phần nào ảnh hưởng đến chất lượng kịch bản vì một số lời thoại còn thiếu tự nhiên, chưa được mượt mà. Ngoài ra, kịch bản cài cắm nhiều thông điệp khiến thời lượng dài 115 phút. Cách giải quyết cái kết vẫn còn cũ và dễ đoán. Một số nhân vật chưa được đầu tư xây dựng, chẳng hạn như Hạ hay bạn thân của Hạ. Tác phẩm ra mắt vào thời điểm khá khó khăn khi thị trường ế ẩm, khán giả không hào hứng ra rạp. Phim phải cạnh tranh trực tiếp với bom tấn World Ca để giành lấy vị trí đầu bảng xếp hạng phòng vé cuối tuần. Nhìn chung, Người Mặt Trời là dự án có ý tưởng khá táo bạo so với mặt bằng chung của phim Việt. Dù còn hạn chế, ekip cũng đã thành công khi Việt hóa một đề tài lạ để tạo nên một tác phẩm giải trí. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.